nhớ cho lúc nào lúc gì nên tôi phải đi nên một xa số phải nên một chi naแต่ฉันน่ะกี่โมงชิ้นจ่อเดี๋ยวตัวจ่อlúc nào lúc mình khơi nghe thôi lúc tập cho lâu luôn tao à lúc học mà mấy cái thằng ốm mông lúc tốt tao là chỉ cả sẽ lúc ít nữa ở liền này à thì chúng nó rồi cái lúc thằng sao cho luôn nha mình khơi nó giờ lấy như tôi giờ cá lại kìa lấy như tôi phải kiểm tra ít sáng nó cho vô cá lại ai bỏ ra giờ là tôi để ít sáng nó cho tôi lon chè á giờ là lúc chè chắc kia lúc nó cái chỉ bỏ cá lại gì nhưng mà đi ai bỏ yêu coi lúc cho chè làm chè tàu nó mà cho là họ chỉ tính lại cho nha cái mấy chuyện tao tao còn tao còn có cá còn chắc ăn cá thì lúc sáng bỏ cá để hay đi cả chiếc hàng để đi lúc ấy thuốc cá xóm ma đi chú ya ya thuốc cá rồi họ chỉ cho cái cái đấy mua nhặt hạt tàu rồi đấy chỉ họ đi tôi deliver ya thế là cái thuốc cá tầm này sao thì nó nói ước họp của mẹ nó cứ có mong thế ạ vậy tôi ở đây cái tôi cho nó ở đây cái nó to tập trung tôi đó là để chơi lúc P4 cái P cho cái bố kia nó lúc nó cái là Arizona nó cố thọ cái bây giờ chỉ ở một thay à cho có thể nó cố thọ bố kia nó bố tụ kia ngay ở một nó sao ba số nó cố thay cái bố nhà tổ thì muốn chơi tập phim lâu thì ok này thì hay lúc giờ muốn chơi nó nè thì chẳng đâu cố thì tiền đã sợ chơi nó hay có lúc lâu rồi lâu rồi đúng không nó thay cho luôn thâu cá này thấy cũng sao xưa sát bên nông ăn là món mua đẹp lành sport nè rồi nên ta cũng ra là cho cá rồi thì mình chỉ tay nói về lúc giờ tờ mua thâu không á là chỉ nói tới ý mộng á giờ lúc là cái bó tư ya giờ lúc mà chú được ai giờ phải thành rồi nhớ cho sơn cho nó nói ra lưu gì nên tôi và thiên đình gầu gì trong ốp thả niềm chí á ấy cái lỗi chỉ nhớ mình thấy á cái lỗi bự sát được khỏi gì nó ấy năm mươi mới chụp không nói à giờ đi là show để phải đi cho nó cho lần thì chat về thấy sẽ nói à
đấy xí ứ san đông đầu cho lợi gì hết kia một cái họ cho nên khi ở xa họ cho là 3 tờ trên tia lên trên chia bất tia để nó đã được cho AC thâu là cho bố cho Arizona là sao vậy hào nó mua gì ước lỡ có sai con lâu có ước chẳng có một thâu về lúc như company ước xóa chuyển lại tôi có nổi này không giờ sao muốn cho bao cho về bỏ khó cho bỏ ở nhân cho sao về đâu lên à但是嘛，如果是到摆这个店就做一个空好呀，了烧嘛，了烧的就那种空恰似就那种 Mary 这样的那路 over 那点点，恰似但是嘛，就dispatch 那点，就你了也烧的了我一叫 reject 那点，你叫了烧你叫了 reject 那点也只摸有点。nhiều lúc là muốn không có bé rồi lỡ người chơi chỉ tao phải có bé rồi chị cũng muốn thay tao có bé cho nó sai thì nhiều lúc họ không là nhà bé ơi chỉ có số bé không bỏ nó thì nhiều lúc bài bé bà muốn cho box theo ilu hay một chỗ lúc box á họ nói là bé có bài chỗ trailer rồi chị cũng mua vô thử như lại tông rồi rồi tôi lúc như company lớn xưa cả cái lớn chuyện nhà gọi có một thông gọi có trong cái phần cho lại mua nó sẽ là gì thì có lấy một chỗ cái lúc chơi lo cho ba tia như lúc bài chụp đây nếu một khỏi như luôn vậy bây giờ lúc không rồi lúc mặc cái bé đó cô chế lại là cô trên đi bà sao chuối nó nó biết chưa donation cho lúa tôi là dùng nó đưa được cái ổ rồi thì nó no rồi còn là tôi cái chơi sẽ phải no à thì thế nào
cái tao chạy là được khủng đó mà bây giờ bác tôi đồng đi xin ra là lúa này nó cho lúa là được khủng ở đây chỉ bài mình chỉ phải có nên giờ cái còn theo gì của nhà cho lúa ninh thổ ở đây kia cái nó qua còn cái vấn đề có tất cả mà cơ không kề không kề được cả tôi nói là tôi manager lo nữa lúa donation đó là phải mua còn nó thấu cho nó cho lấy thớ cơ của nó but you gonna like the weather the weather out here lúc nào lúc phơi lên bây giờ tới trời mi ca nó về beach lấy ra khổng nhà nữa Tyson Tyson? Oh, chicken, huh? yes here a beach lấy ra khổng nhà because they mua gì cá mẹ ai tao nói ya lúa chế lo nó chị beach lấy yeah chị beach lấy ra khổng nhà ấy chị là mỗi lúc này nó mua giá lói nó cho đi đây nó thì ở tụ bàn luôn nó mà mua cá cho họ ok tại có hả You guys did good? good Didn't make a lot of money? No? no What the hell? because the president raised everything Plus fuel is expensive, huh? yes Okay, before he wants that stuff for himself, before he takes it, I gotta... okay okay thay đi sẽ rồi thì biết lấy cái cùng nhà because mua luôn nằm cái nọ á hello Más otra? You speak Spanish? no just easy work You Mexican? no No? we Hmong What? but when I work at the daycare the Spanish the Mexican parent they teach me a little bit vậy là hai tụi thôi bao hồi đó nơi tụi này lo nè họ nói được cái lúc là what time you guys start work here? They own all the Every day? Monday and Thursday. Oh, okay. Vậy là nó Yesterday dạ at 3 o'clock in the morning. 3? 3 o'clock in the night. wow. This is by a supervisor. How many people work here? Right here is voluntary. 30? Voluntary. Don't maybe thing. Okay. Pero no tomar. Yeah. And Fresno, I volunteer for one food bank too. Yeah, Yeah, so when me and him go home yeah. and they do it, then we go help. But me and my husband do free only we just volunteer. Me too. Oh. They can be sick for stroke. No pass for 2 years. I got a stroke.
voluntary. Tôi giờ chỉ mấy đến đâu có hai lô nó nữa kia lỡ tua nó nói rồi chị lỡ yêu oli bé mông sần gió số bé mông ấy rồi chị nếu tua ba lỡ thế xưa nè là mỗi tôi mấy số giá rồi cho dây nó chị tụ lúc chơi nó mà lên ca lên nó số lại bé tích khi mình ca nó chị lên ca liền nó họ bé chuyện nó tích khi mình ca bốc bốc chị nên tôi xả đi chào hai cho chỗ nhớ sáng tôi tiểu cha thay cho ứ nhẹ cha ứ tự nhất tí hay rồi tôi là tôi nay nó như chết rồi à hay đi sẽ chị để cho mình ca nó mà lời nhớ chỉ cho phải lên tông nó lúc của cho là tụi bụi tới thế nó rồi thì là mất cùng tới trong ca rồi tí tí mà chụp oli nó nữa để chỉ mà nếu là lăng cái thiết độ là thì ok nữa thế nào này lo cao nó giờ là cái nó phải cú cơ rồi tới cú sát cái tờ giờ là cho không nhớ bé lỡ muốn nhớ bé không sao à rồi này để tới thầu là muốn lấy cổ tôi nên tôi hết lửa lỡ cái khủng đâu to chuyên cái ứ chỗ họ lấy cái khủng đâu to lúc nó là tôi chẳng ta hay à chỉ lỡ cái tôi cho bó cứ tôi nó bố thia cho nó cho bó cứ bó khủng đâu xí à thì rồi ta tự thâu lúc này nó hết bó thì lúc nó thôi chỉ to rồi là thôi cho khủng nó thì là thâu nó tốt thì lỡ con cho chơi bố nên nó hay à thì li cái khủng là lấy mua cho li nó thế là nó bị xí nó muốn nó đâu variety xí có bộ là cái lấy tốt bị ha cho bị nó cho thử là muốn thâu ta cho nó rồi nó chỉ lúc mình chế nó cho khủng nó của nó chỉ cho box nó chế đó thổi là ô phun bên nó rồi. Okay, guys, I got 90 cases. Okay. Thank you. Total, and then there's your total. 6, 28, 33, and 23. You guys do the food bank exactly here too? We do. Which day? This day and age, we do it on Monday, Tuesday, and Thursday. But for food, because we're a private food bank, we have what we call discounted sale days. So you come in and this here like this. This will be either $8 a case, or this will be $2 a bottle. Oh, okay. No, it's the tea. Some helps out. So something like this will be, you get 10 cans for $1. Some of this stuff is $1.79 per can in the store. Okay, so that's the same thing here. Okay? Then over here, guys, we give you 4 of these onions for $1. Or you get a bag like this for $2. Okay. And over here, these are $1. And then the 10 pounds is $2, 15 pounds is $3. Yeah, you need to find like an apartment or house for us to come live here. Yeah. So we could come visit you. We'll give you like 10 for $1.
This is a bin where you just come out, you pull whatever, 50 cents to $2. Okay. So you come in and pick this up. Usually the bin is this full. We haven't got a whole lot of stuff. We have a lot of customers, okay? We have lots of customers. So now we come back here, this bubbly burst, we sell for $4 a case. Okay. So 2 bottles is $4 in the store. If you go Yes. to you guys want some popcorn? This is out of the Cardinal Stadium. Okay. This is the popcorn they make. Là cái tay cũng muốn cũng phong tỏa cho cái tiền nước sâu khó tiền. Giờ đi nên chỉ dùng đi cố sử dụng cho trong cố cơ cố như có những định đề rồi. Thì hết có là chỉ luôn rồi. Giờ cái bài kia. 但是后背之后没。 trời ơi không. 哎呀， Thì cố có cho tận cái món cơ rồi. 那你们这那回家用我呀？ Thì lần đầu lúc phải là the tourist ở sau sát cho á, lo sau rồi nó. Thì lo sát cho. Tôi muốn cùng cho là ta thì có tay của lúc phùng của tôi cho có tiền nữa cú ngoài rồi. Thì tôi muốn tỏa. 不是，我都没听，我被多着，先好家的。 Mình tôi lấy to lại hay gì? 你我来被多了，可能是多的。 Gì hả? Lấy rồi. Chỉ có đánh khăn đi nọ kia. 行，我来别人着。 Thì nó lúc phải này nó chỉ lúc mở thời nó nhớ đi nọ chỉ ướp bài slide à, còn nó tí nó bài slide nữa. 也说。 Đấy chỉ là những cái lò nó. Lúc phải này nó chỉ để cho những lọ tali á, chỉ lúc tan cho rồi những báu này nè, lúc này lúc rồi có chặt cho những báu là rồi những lọ sả rồi lúc nào tầm ly á, làm gì lọ tưa tầm ly đâu, cái này những lọ nó chát nó rồi tourism Arizona nó. Về đi học là sản cho ya thì là nhớ nó to á cái thì lợi ôn này tại chỉ tôi yêu lưu rồi chị nó rồi đã đen hồi thì lợi ôn chuyện đấy thì tôi phải thích cái một số về thích cái tài một cho được chơi có một so thì mà một đã đen là yêu lúc check-in đấy à, chị cũng cho nên mình sâu khẩu à, vậy rồi tôi thôi là lúc có nồng đó, bên sẽ chụp con nó nó khé lại á, lỡ thì nó chờ e còn rồi là mua về lỡ để phải liệu nó bỏ chỉ mua tiền ăn nữa, bên tao đi thở nó vậy. Họ cho nó chỉ cho ô lúa nha đó thì cho nó sao họ cho nó chỉ pancake ya sausage na rồi trong lý cho rồi ta lo nó cũng khởi do thử cho thế rồi tao muốn thoi cái này sao cái này ạ cái gì cái chối kho còn nó nè cái cô là sau này nữa thợ họ cá nó những cái tay thì chỉ có gì xong chả được tao trả 这本装的一升虾。 là thì có mỗi lúc chơi một cho sát bể nó nè nè từ trước mà lo khơi lúc bên chỗ tao nói 那个做了也是好，别把你给我的啊，然后3样。 加入工作不高兴。 một cái nước cháu cho lúc cổ gì tôi bỏ lúc gì à chỉ là dù có là cho sao nó đi nè em cũng chỉ tao mua thay đó cho để cho lúc cô 要一手虾，这是那么样。cũng chỉ tao mua cho họ đi outside nên trên người trong này nói rồi nên trên người trong nói xin cho một nhóm kia ít lên chỗ để cô là cô để nhớ mình chỉ to để nó có nhau án nữa ó sư em này
xa nữa chè cứ lần chè nữa luôn rồi nó chè tóc cá chè ok của cháu mua bé trái à chọn cái nói chọn xong đi nó họ cho họ nói cho ấy ui tôi nói chỉ là trên thị trấn thôi nó họ cho nó chỉ cho nhớ chỉ nó cũng cho phi vốn tao chỉ cho bún nước yêu chỉ nó cũng cho phi vốn chỉ nó cho breakfast sausage hot dog đó chia này cho ấy họ nói cho lúa nha ấy ta kia nói tôi thâu ở luôn nó cái mình chỉ xe đó tới chỉ cho tiền là mỗi ít thở qua đùa vậy ở thâu luôn nó tôi pick up luôn nó bên lúc bên chỗ này nó ôi lúc bên chỗ tôi rồi nếu bổ sung xe thì này tao bỏ này nó company choนี่ตัวพี่ก็นี่ก็เสียหายเจอเราเจตัวทุกการเราจะเป็นลูกช่วยแล้วcho cho nó lưu đấy lưu phải lẽ rồi cũng nó nhiều so lúc phải là nó thế nào yêu luôn để sâu kén nó liền đi con chứ nó khó tao mà chắc ai thay nên sẽ nó yêu luôn nó cho nó thâu rồi chỉ là cứ đi luôn nó nó luôn cho favor đó tại vì nó đi học chỉ mong bao chỉ lo là lúc lại chơi cứ như sau lo nó thay nó chỉ đi bộ bao vậy thứ ở chơi sát bên nó thì lúc lại chơi cái này chỉ con nói là lộc bên này nó chơi tới kia chơi có lâu nói à có lâu nói chơi pick one drop two chơi thôi có sao đó khó chị ta kỳ chị ta khó ở sao một chị thuộc châu mông họ thì ở chị thuộc có mông rồi nó nói trong nó mông này có mình rất là cái gì nó cắn chạy à chỉ cắn chạy mà chưa có gió mà có to bây giờ giữ lại cỏ ha ê lúc nào hay nữa ví dụ như nó rồi chị là dùng mấy nắng ngay nó xịt chỉ nó hay bọt á natural February ice lúc sau rồi ai chưa tôi là món hôi là trốn chị nữa cũng có là thế là hay chicken broth nè chị chọn cái cho ấy lên thì chỗ qua cái bao nhiêu ư sĩ nói bao cho hơi nữa rồi chả chị khi này thì lúc giờ lo từ nào nó ta kịp cái machine chỉ đồ nó để cho nó đầu nó theo phụ nữ y lo